chào tất cả mọi người, chào mừng mọi người đến với kênh YouTube của mình Crochet by Trang My. Và trong cái video ngày hôm nay thì mình sẽ hướng dẫn các bạn cách móc một cái mẫu túi to te, lưới đơn giản nhất. Thì nguyên liệu ở đây mình sử dụng đó là sợi dệt, kim móc là kim 2.5mm ạ. Ngoài ra thì mình sẽ dùng đến kéo, kim khâu và thước đo nữa ạ. Với cái túi của mình thì mình sẽ móc là 58 mũi để bắt đầu. Còn các bạn có thể tăng giảm cái kích thước tùy ý. Mình sẽ tăng bằng cách là các bạn sẽ thêm cái thêm mũi bính vào cái chuỗi bính bắt đầu này, hoặc là giảm đi thì tùy cái kích thước của các bạn ấy ạ. Miễn sao là cái số mũi bính bắt đầu đó nó phải chia cho 3 và dư 1 nhá. Thì ở đây mình sẽ lấy là 58 mũi ạ. Các bạn quan sát cách làm mũi bính ạ. Mình quấn dây như thế này. Sau đó thì đi qua 3 mũi đấy ạ. 4 5. Thì cứ như vậy tương tự các bạn sẽ lặp lại cho đến khi được 58 mũi nhé. Sau đó ở hàng thứ nhất thì các bạn sẽ móc giúp mình là một kép 2 bính, bỏ qua 2 mũi, rồi một kép 2 bính, cứ như thế lặp lại nhé. Riêng cái vị trí đầu tiên, mũi đầu tiên và mũi cuối cùng, tức là mũi thứ nhất và mũi thứ 58 ạ, thì các bạn sẽ móc là 4 cái mũi kép và 6 mũi bính vào đó, tức là một kép 2 bính, một kép 2 bính, một kép 2 bính và một kép ạ. Như vậy để mình quay cho nó thành quay tròn quanh cái chuỗi bính này, mình móc sang cái phía đối diện nhé, để kết thúc móc theo vòng tròn ạ. Thì đầu tiên nhá, đây mình sẽ giữ ở cái mũi thứ 58 này để các bạn dễ hình dung. Thì mình sẽ móc là 2 mũi bính ạ. 2 mũi bính này sẽ coi như là một mũi kép. Các bạn móc thêm 2 mũi bính nữa. 2 mũi bính nữa. Rồi sau đó thì các bạn sẽ móc một kép vào cái mũi thứ 58 đó, tức là mũi thứ 5 từ kim móc. Ở đây thì lẽ ra là mình sẽ móc thêm 2 lần nữa, tức là 2 bính rồi một kép, 2 bính rồi một kép nữa, như mình có nói lúc nãy. Tuy nhiên thì cái này mình sẽ móc 2 mũi đó khi đến hết hàng nhá, để cái phần này nó ở cái bên mép của túi ạ. Thì sau đó các bạn sẽ theo hoa văn bình thường là mình đi 2 bính này, bỏ qua 2 mũi bính ạ, 1 2, móc vào mũi thứ 3, một mũi kép. Sau đó là 2 bính ạ, bỏ qua 2 mũi, 1 2, móc vào mũi thứ 3, một mũi kép, 2 bính. Cứ như vậy nhé, các bạn sẽ lặp lại cho đến quay lại cái vị trí đầu mũi thứ nhất này ạ. Khi đến cái vị trí mũi đầu tiên ạ, thì các bạn sẽ móc như mình đã nói, đó là 4 mũi kép và 6 mũi bính ạ. Mình móc một kép nhé vào cái mũi đầu tiên ạ. Hai bính ạ. Vẫn tại cái mũi đó nhé, các bạn móc tiếp là một kép nữa này. Sau đó 2 bính, một kép, 2 bính, một kép nữa. Đây ạ, 4 mũi kép ạ, 1 2 3 4, 2 mũi bính, 4 mũi, 6 mũi ạ. Cái chỗ này nó bị rộng ra ấy, thì các bạn cứ kéo chặt cái đầu chỉ này là nó sẽ im vào nhá. Sau đó thì mình đi 2 bính. Và tương tự các bạn móc về phía còn lại của chuỗi bính, đó là 1 2, sang mũi thứ 3, một kép, 2 bính, cách 2 mũi, móc vào mũi thứ 3, một mũi kép, 2 bính. Cứ như vậy thì các bạn sẽ lặp lại quay lại cái vị trí bắt đầu hàng 1 này nhé. Khi mà mình quay về cái vị trí bắt đầu này ấy, thì các bạn sẽ móc nốt cái phần còn lại như mình đã bảo nhé. Là tại cái vị trí mũi này các bạn sẽ móc thêm 2 kép nữa, một kép này,
2 bính ạ. Rồi một kép nữa vẫn vào đây. Là mình đủ 4 mũi kép đúng không ạ? 2 bính ạ. Sau đó thì các bạn sẽ nối một trượt vào cái mũi bính thứ hai này ạ. Để kết thúc cái hàng 1 này nhá. Mình sẽ được 2 đầu như thế này ạ. Từ hàng thứ hai trở đi thì các bạn sẽ móc giống nhau cho đến khi mà mình lên đến miệng túi làm quai túi ạ. Đó là các bạn sẽ cứ móc là một kép 2 bính lặp lại thôi ạ. Thì đầu tiên các bạn cũng sẽ đi lên 2 bính này. Mình coi là một mũi kép nhá. Sau đó là 2 mũi bính nữa. Các bạn móc một kép vào mũi kép tiếp theo. Sau đó là 2 bính. Rồi cũng một kép vào mũi kép tiếp theo ạ. 2 bính. Một kép vào một kép. 2 bính. Cứ như tương tự như vậy, các bạn sẽ lặp lại cho hết đến tận quay đầu sang bên này nhá. Các bạn cứ móc như vậy thôi, tại hai cái góc này mình cũng vẫn làm như vậy thôi, là một kép vào một kép rồi 2 bính ạ. Đến cuối hàng thì cũng tương tự như hàng trước đấy ạ. Sau một kép vào cái mũi kép cuối cùng này, 2 bính này, thì các bạn sẽ nối một trượt vào mũi bính thứ hai nhé. Để kết thúc hàng thứ hai ạ. Thì các bạn có thể thấy là hai cái phần bên này của mình nó hơi bị cụp lại á. Thì khi mà các bạn cứ móc thẳng lên, móc tiếp như vậy thì nó sẽ cụp hẳn vào. Thì các bạn sẽ nhìn thấy cái túi, dáng túi của mình nó sẽ như thế này ạ. Thì mình cứ móc tròn như vậy, mình không tăng mũi nữa, không giảm mũi gì cả. Thì cái phần túi của mình nó sẽ thẳng lên nhá. Thì các bạn cứ tiếp tục lặp lại như cái hàng thứ hai á, cho đến khi nào mà các bạn thấy đủ cái kích thước của miệng, đủ cái kích thước rồi thì các bạn sẽ móc tiếp lên đến cái phần miệng túi á. Phần túi của mình sau khi hoàn thiện thì nó sẽ như thế này đấy ạ. Thì đến cái phần miệng túi này nhá, các bạn sẽ chia giúp mình thành 3 phần bằng nhau. Cái này là do nó hơi bị vặn một chút nên là nhìn nó bị xô ấy, nó không thẳng hàng với nhau. Nhưng mà các bạn hãy đếm nhá. Khi mà mình đếm ý, thì các bạn sẽ xếp cho nó cho nó thẳng cái đường này ạ. Để cái hàng này nó sẽ tương ứng với đấy ạ. Thì sau đó mình sẽ đếm thì nó sẽ thẳng với nhau đấy ạ. Kéo căng nó ra đấy ạ. Thì các bạn sẽ đếm để cái việc chia của mình nó sẽ dễ hơn nhá. Đây. Các bạn sẽ cố định hai cái vị trí hai bên này này. Chia đều để đều cái mép hai bên này, sau đó thì chia thành 3 phần bằng nhau ở trên miệng túi như thế này, cả mặt trước và mặt sau. Thì trong trường hợp mà nó bị lẻ ấy, thì các bạn chia tương đối thành 3 phần bằng nhau, miễn sao là hai cái phần hai bên này bằng nhau, phần ở giữa thì có thể nhỏ hơn hoặc to hơn một chút xíu. Nó không sao ạ. Hai bên mình bằng nhau là sẽ cân đối rồi ạ. Đến đây thì mình sẽ bắt đầu móc tạo thành cái quai túi ở phần giữa này bằng cách mình thêm mũi thôi. Thêm chuỗi bính vào đó. Thì khi bắt đầu hàng thì mình vẫn sẽ làm như vậy, là 4 mũi bính đi lên ạ. Sau đó là một kép vào một kép tiếp theo. Rồi 2 bính. Rồi một kép vào một kép tiếp theo. 2 bính. Các bạn làm như vậy cho đến cái mũi kép ở vị trí đánh dấu này nhá. Đến cái phần đánh dấu này thì các bạn sẽ móc thêm một cái chuỗi bính để mình tạo một cái quai túi đi lên ấy, liền vào cái thân túi này luôn. Thì cái kích thước của quai túi mình sẽ làm khoảng 50 cm, tùy các bạn cao. Nếu mà các bạn dáng cao hẳn ấy, các bạn có thể chỉnh lên một chút là 55. Tuy nhiên mình không lên để kích thước quá dài nhá. Vì là các bạn nên nhớ rằng giúp mình một điều là cái sản phẩm móc của mình sẽ có độ co giãn. Do vậy khi mà các bạn để đồ trong túi ấy, thì nó có thể tạo ra cái sức nặng và nó kéo giãn cái quai túi. Thì mình không nên để cái quai túi là quá dài, bởi vì lúc đấy nó sẽ thừa nhiều ấy ạ. Thì ở đây mình sẽ móc quai túi khoảng 50 cm. Thì để tính mũi thì các bạn sẽ đo lên cái phần thân túi nhá. Vì cái hoa văn của quai túi của mình sẽ vẫn như vậy. Thì các bạn sẽ đo giúp mình. Ở đây là 10 cm ạ. Các bạn sẽ đo để lấy giúp mình 10 cm. Thì ở đây các bạn sẽ tính này,
1 2 3 4 5 6 7 8. 8 cái khoảng trống, 8 cái ô này thì cho ra 10 cm. Thì các bạn sẽ tính giúp mình là x 5 lần lên. 8 x 5 là 40 đúng không ạ? 40 mình nhân 3 mũi một cái ô trống này thì là 8 x 5 là 40, 40 nhân 3 bằng 120 cm, 120 mũi. Tuy nhiên thì hai cái đầu hai bên mũi này nó của mình đều là một kép hết rồi, thì các bạn sẽ tính trừ đi một giúp mình nhé, tức là 119 mũi thôi. Tức là mình các bạn nhân lên rồi các bạn tính là 10 cm bằng bao nhiêu cái ô này, thì các bạn sẽ nhân với số mũi và cái số cm ở quai, sau đó trừ đi một mũi giúp mình. Thì ở đây mình sẽ móc là 119 mũi nhé. Thì các bạn cứ đơn giản, phần này thì đơn giản rồi. Đó là các bạn cứ móc mũi bính đi lên thôi. 2, 3, 4 và 5. Cứ như vậy thì các bạn móc cho đến khi được 119 mũi bính thì mình sẽ tiếp tục để nối sang cái vị trí với màu đỏ này ạ. Sau khi được 119 mũi như thế này ạ, đó, phần quai của mình ạ, thì các bạn sẽ nối nó vào cái phần đánh dấu màu đỏ này nhá, bằng cách móc một mũi kép vào đây thôi. Mình sẽ móc một mũi kép vào đây ạ. Sau đó thì các bạn tiếp tục theo cái hoa văn của mình, đó là 2 bính, một kép, 2 bính, một kép vào với một kép. Và cứ tương tự như vậy thì các bạn sẽ móc cái hoa văn này cho đến cái phần đánh dấu màu xanh này ạ. Và sau đó thì mình sẽ lại móc 119 mũi bính nữa, rồi quay lại xuống dưới cái đánh dấu màu xanh lá này và lặp lại cái họa tiết là một kép 2 bính cho đến khi hết hàng. Đến hết hàng thì mình cũng sẽ nối một trượt vào cái mũi bính thứ hai để kết thúc hàng này giống như những cái hàng trước đó. Phần dây quai túi mặt trước và mặt sau như thế này ạ. Thì bây giờ mình sẽ móc để làm dày thêm cái phần quai túi nhé. Thì ở hàng tiếp theo các bạn cũng sẽ vẫn móc như thế. Mình móc 4 bính này, sau đó một kép và một kép tiếp, 2 bính, một kép và một kép, 2 bính. Cứ như vậy ạ. Cứ như vậy cho đến cái phần này nhá, cho đến cái phần đánh dấu này ạ. Đến đây thì các bạn sẽ móc tương tự thôi. Mình sẽ móc là 2 bính này. Thì các bạn sẽ cách ra 2 mũi bính, 1, 2, móc vào mũi thứ 3, một mũi kép. Sau đó là 2 bính. Một cách 1, 2 sang mũi thứ 3. 2 bính. Cách 1, 2 móc sang mũi thứ 3. 2 bính. Thì các bạn cứ lặp lại hết như vậy cho đến hết cái phần chuỗi bính này để sang phía bên này ạ. Hết cái phần chuỗi bính nhá, thì cái hoa văn của mình nó sẽ chẵn mũi như thế này. Đó là cách 1, 2 mũi bính và mũi tiếp theo chính là một kép vào với một kép đấy ạ. Đấy ạ. Chỗ này cũng là 2 bính này. Và sau đó thì mình lại tiếp tục cái hoa văn thôi ạ. Đó là 2 bính, rồi một kép, 2 bính, một kép và một kép tiếp. Cứ như vậy nhé, các bạn sẽ lặp lại sang cái mặt sau của túi và cũng sẽ móc cái hoa văn là một kép 2 bính lên cái chuỗi bính này và lặp lại như vậy, cứ làm như vậy cho đến khi hết hàng. Đến hết hàng thì mình cũng sẽ nối một trượt vào mũi bính thứ hai để kết thúc giống như những hàng trước ạ. Hàng tiếp theo các bạn sẽ móc giúp mình là cứ một kép và 2 bính lặp lại như vậy nhé. Đầu tiên là 4 bính đi lên ạ. 4 bính để bắt đầu này. Một kép và một kép tiếp. 2 bính. Một kép và một kép tiếp. 2 bính. Và các bạn sẽ cứ lặp lại như thế này, đi vòng qua cả cái phần quai túi nhá, hai cái quai túi để đến hết hàng. Đến hết hàng thì mình cũng sẽ nối một trượt vào cái mũi bính thứ hai để kết thúc hàng này ạ. Sang hàng tiếp theo thì các bạn sẽ móc giúp mình một cái hàng mũi đơn để mình viền vào cái đường quai túi và miệng túi này. Thì các bạn sẽ móc giúp mình ạ là các bạn sẽ bỏ qua những cái mũi kép và các bạn sẽ móc luôn là 3 mũi đơn vào một cái khoảng trống 2 bính này.
Tức là tính ra thì cái số mũi nó không thay đổi nhá. Chỉ là mình sẽ móc luôn 3 mũi đơn vào một cái khoảng trống thì nhìn cho nó đều hơn thôi ạ. Thì đầu tiên thì mình sẽ đi lên một bính để bắt đầu này. Sau đó thì các bạn sẽ móc 3 mũi vào đây ạ. Một mũi này, 2 này, 3 này. Bỏ qua mũi kép sang khoảng trống bên cạnh, mình sẽ móc là 3 đơn. 2 3. Tương tự sang khoảng trống bên cạnh. 1 2 3. Cứ như vậy thì các bạn sẽ lặp lại cho đến khi hết hàng nhé. Đến cuối hàng thì các bạn sẽ móc một trượt vào cái mũi đơn đầu tiên nhé. Để kết thúc ạ. Sau đó mình sẽ giấu cái đầu chỉ này sau. Thì tiếp tục là ở cái phần quai của mặt trước và mặt sau, cái phần giữa ấy. Đây ạ. Các bạn sẽ móc giúp mình một cái đường viền ở đây nữa. Các bạn sẽ móc giúp mình một cái đường viền từ ở phía trong này nữa nhá. Và móc y hệt như vậy thôi. Đầu tiên thì các bạn sẽ móc nạo giúp mình một cái mũi bính á. Rồi mình thêm vào cái mạch móc của mình. Thì các bạn có thể thêm vào cái phần góc này. Mình thêm vào cái khoảng trống này một bính này, coi như là một mũi đơn. Và các bạn sẽ móc 2 mũi đơn nữa vào cái mũi kép, khoảng trống tạo bởi mũi kép này. Rồi sau đó thì các bạn sẽ móc tiếp sang cái khoảng trống 2 bính tiếp theo rồi nhá. Là 3 mũi đơn ạ. Mình có thể vừa giữ cái dây bên trong để giấu luôn ạ. Và cứ tiếp tục như vậy sang khoảng trống tiếp theo. 3 mũi đơn. Các bạn làm như vậy cho đến khi quay trở về hết hàng nhá. Hết hàng quay về cái vị trí bắt đầu thì các bạn cũng sẽ nối bằng một mũi chuột vào cái mũi đơn đầu tiên để kết thúc. Sau khi móc viền thì cái quai túi của mình như thế này nhá. Cả hai mặt ạ. Các bạn sẽ móc thêm hàng mũi đơn này để nó sẽ chắc chắn hơn nhé. Cuối cùng là dấu chỉ. Thì tại cái chỉ cuối này thì các bạn sẽ đưa ra mặt sau của túi, tại chính cái vị trí mà các bạn móc mũi chuột nhé. Để cái phần này nó được in vào. Sau đó thì mình sẽ giấu dưới những cái mũi móc của mình. Ở đây thì mình giấu dưới những cái mũi đơn này. Rất dễ. Thì đối với cái sợi dệt ý, đối với các bạn dùng dễ khác thì mình có thể móc dài ra một chút, giấu dài ra một chút để nó chắc. Còn đối với sợi dệt ý, thì các bạn có thể giấu vừa phải và sau đó thì mình sẽ đốt cái phần nhựa này. Đối với sợi polyester ấy, mình đốt cái phần này thì nó sẽ chảy nhựa ra và nó sẽ gạt để nó dính luôn vào với cái mạch móc của mình. Yeah. Thì nó sẽ dính luôn sang cái phần bên cạnh. Thì cái đầu chỉ dấu này của mình sẽ rất chắc ạ. Thì tương tự như vậy nhé, các bạn sẽ giấu hết chỉ thừa trên túi này ạ. Chúc các bạn thành công ạ. Và đừng quên like, share và subscribe kênh YouTube của mình Crochet by Trang My nếu các bạn thích những cái video của mình. Cảm ơn các bạn rất là nhiều.